Bọn furry giống như bệnh ghẻ. Khi tham vọng của Parker lộ rõ, Furry nhờ Fehim hỗ trợ, không biết mình có thể tin tưởng ai, Lina tìm kiếm hình thức hỗ trợ cho riêng mình. On ne naît pas Fury, on le devient. Ta không sinh ra là Furry, ta trở thành Furry. Mais on meurt Fury. Và chết như một Furry. Généralement dans le sang. Thường là đẫm máu. Leur histoire, notre histoire. Lịch sử của họ, lịch sử của ta. C'est écrit de tragédies, de malédictions. Được viết nên bằng những bi kịch và lời nguyền. Mais la pire malédiction chez les Arago était de naître garçon. Nhưng lời nguyền tồi tệ nhất với nhà Arago là sinh ra là con trai. Driss Arago est né dans l'ombre de sa mère. Derrick Arago ra đời dưới cái bóng của mẹ. Il a grandi dans celle de sa sœur. Và lớn lên dưới cái bóng của chị gái. Il n'a jamais trouvé sa place dans le milieu. Nó không có chỗ đứng trong thế giới ngầm. Le fils de la Furie n'hérite de rien. Con trai của Furry không có quyền thừa kế. Aucun rôle à jouer, aucune responsabilité. Không có vai trò, không có chức trách. Driss, lui, a voulu s'écrire un destin. Derrick muốn viết nên số phận cho chính mình. Braquage, trafic, go fast. Trộm cướp, buôn lậu, buôn bán ma túy. Mais on ne réécrit pas son destin sans conséquence. Nhưng thay đổi số phận luôn đi kèm hậu quả. Il est enterré ici, dans le cimetière de la voyoucratie. Bố tôi bị chôn vùi ở nghĩa trang tội phạm này. Ici, que je le rencontre enfin. Ở đây, cuối cùng, tôi cũng được gặp ông. Il était brillant, mon frère. Em trai bác rất sáng sủa. Partout où il allait, on le remarquait. Đi tới đâu, nó cũng được chú ý. Toujours. Luôn là vậy. Il était spécial. Nó rất đặc biệt. Tu lui ressembles beaucoup. Cháu giống bố cháu lắm. J'ai aucun souvenir de lui. Cháu không nhớ gì về bố. Ou de ma mère. Hay là mẹ. T'étais si petite. Khi đó, cháu còn quá nhỏ. Comment c'est arrivé? Chuyện là thế nào ạ? L'accident? Vụ tai nạn ấy. Un braquage qui a mal tourné. Đó là một vụ cướp thất bại. Une course-poursuite avec les flics. Bị cảnh sát rượt đuổi. Il a perdu le contrôle de la voiture. Bố cháu bị mất lái. Ta mère était avec lui. Mẹ cháu cũng ở cùng bố. Pourquoi tu m'as pas gardé? Sao bác không giữ cháu lại? T'as que ça à la bouche, la famille, la tradition. Bác cứ luôn nói về gia đình, về truyền thống. À leur mort, il t'a fallu combien de temps pour me confier à des étrangers? Khi họ chết, mất bao lâu để bác giao cháu cho người lạ? J'ai essayé. Bác đã cố. Je te jure que j'ai essayé. Bác thề là bác đã cố. Mais j'ai pas pu. Nhưng bác không thể. Tu sais, les gens autour de moi, souvent, ils finissent ici. Những người ở cạnh bác thường có kết cục thế này. Toi, j'ai voulu te protéger. Bác muốn bảo vệ cháu. Te laisser du temps. Cho cháu thời gian. C'est précieux, le temps. Thời gian quý báu lắm. Je savais que je viendrais te chercher.
Bác biết bác sẽ đi tìm cháu. Tu t'es pas demandé ce que j'aurais voulu. Bác không nghĩ xem cháu muốn gì sao? Ce que tu veux toi, tu veux du pouvoir. Cháu muốn gì ư? Cháu muốn có sức mạnh. Tu veux changer les choses. Muốn thay đổi mọi thứ. Tiens, Đây, c'est ça, ton pouvoir. nó là sức mạnh của bác à. On fait le ménage derrière les parrains, parce qu'on est des femmes. Ta phải dọn dẹp cho các bố già vì ta là phụ nữ. Pas parce qu'on est des femmes. Không phải vì ta là phụ nữ. Parce qu'on a des principes, un code, de l'honneur. Vì ta có nguyên tắc, chuẩn mực, danh dự. Et un flingue, et un cerveau. Và súng, và trí não. Et un flingue. Và súng. Tu sais pourquoi les furies naissent dans les cimetières. Biết tại sao các furry sinh ra ở nghĩa trang không? Parce qu'en toi, il y a deux personnes qui cohabitent. Bởi có hai con người tồn tại trong cháu. Lina est la furie, mais si à un moment il y a un conflit. Là Lina và Furry, nhưng nếu xảy ra xung đột. Entre elle et la furie, quoi qu'il arrive et quoi qu'il en coûte. Bất kể chuyện gì xảy ra và bất kể giá nào. C'est la furie qui doit l'emporter. Furry sẽ chế ngự. Donc pour devenir furie. Nên để trở thành một Furry. Tu vas en tirer quelque chose de toi, voilà. Cháu phải chôn vùi một phần của bản thân, vậy đó. T'aurais pu me dire ça au début, plutôt que de me coller un flingue. Bác nên nói thế khi ta gặp hơn là dí súng vào đầu cháu. La charge de furie, ça se mérite. Cháu phải xứng là Furry cơ. Maintenant, je sais que t'es une vraie Arago, t'aimes ça. Giờ bác đã biết cháu là người nhà Arago, cháu thích điều đó. Alors, Sao thế? ça donne quoi? Có chuyện gì? Park, il tente un coup d'état. Hacker, hắn lật đổ nhưng bất thành. Il veut ta place. Hắn muốn thế chỗ bác à? Il veut ma tête. Muốn đầu bác. Pour te faire tomber, il faut l'aval des six. Hắn cần sự đồng ý của các bố già để hạ gục cô. Je crois en ta bonne étoile. Tôi muốn tin vào may mắn của cô, sếp. Mais avec la Bible disparue et un parrain mort. Mà giờ kinh thánh mất, một bố già chết. Tu pars pas gagnante. Cô không thắng nổi. Cette salope de Mama et les Tran vont te lâcher, c'est sûr. Khốn Mama và tên Trang chắc chắn sẽ bỏ mặc cô. Les cas hésitent encore. Nhà ca vẫn đang do dự. Je m'occupe des frères K. Tôi sẽ lo anh em nhà ca. Vous essayez de sécuriser le duc et le californien. Anh kiếm sự ủng hộ của công tước và California nhé. Tu t'occupes de Fehim. Cháu để mắt Fehim. Tu vas lui plaire, je suis sûr. Ông ta sẽ thích cháu. Alors, je vais pas rouler du cul devant ce vieux dégueulasse. Cháu sẽ không lắc hông trước mặt lão già ghê tởm ấy. Je parle pas de ça, banane. Không phải việc đó. T'as une grande gueule. Cháu mạnh miệng. Il aime les négociations musclées. Ông ta thích đàm phán cứng rắn. Mes condoléances. Tôi xin chia buồn. Je sais ce que c'est que de perdre son petit. Tôi hiểu cảm giác mất con ra sao.
Karl. Cát. Fraco, mon ami. Fraco, bạn tôi. Vous aussi, vous allez laisser tomber la furie. Ông cũng định từ bỏ Furry à? Ni bonjour ni merde, rien. Không một lời chào luôn à? Tu sais à qui tu parles. Biết tôi là ai không? Je vous ai reconnu à l'odeur. Tôi nhận ra vì mùi của ông. Aucune patience, direct à l'essentiel. Không đủ kiên nhẫn, vào thẳng vấn đề. Ça, c'est du Driss tout craché. Hệt như Derek vậy. Espérons que t'auras pas trop pris de lui. Mong cô không quá bị ảnh hưởng bởi anh ta. Ça inquiète les autres, d'imaginer que sa fille va devenir notre furie. Nỗi lo của các bố già khác là con gái mình sẽ trở thành Furry. Moi, je l'aimais bien, ton père. Tôi từng quý bố cô. Il foutait un tel bordel que je pouvais faire mon business sans qu'on me remarque. Anh ta đã làm loạn đến mức tôi có thể lo việc của mình mà chả ai để ý. Toi, tu attires l'attention. Cô thu hút sự chú ý. Bon, on peut se dire des politesses. Lượn vòng quanh và nói vài lời tốt đẹp. Ou vous me dites ce que vous voulez, et tout le monde gagne du temps. Hoặc ông cho tôi biết ông muốn gì để cả hai tiết kiệm thì giờ. Mon soutien compte pas, tu sais. Sự ủng hộ của tôi không có ích. Je suis qu'un petit parrain. Tôi chỉ là một bố già nhỏ bé. Vous êtes discret. Ông rất thận trọng. Pas petit. Không hề nhỏ bé. Même si vous faites tout pour le faire croire. Dù ông có cố khiến họ tin thế. Là, je vois en toi tout ce qui vient de Selma. Tôi thấy ở cô mọi tính cách của Shema. Je lui dois beaucoup, tu sais. Tôi nợ cô ấy rất nhiều. Mais, Nhưng, ça, c'est ma fidélité. xem đây là lòng trung thành của tôi. Ici, l'Olympe. Đầu này là Olympus. Et là, Và đầu còn lại. la furie. Là Furry. Pourquoi me brûler les doigts alors que je pourrais rester neutre? Sao phải để bỏng ngón tay khi tôi có thể cầm ở giữa? Park est un pragmatique. Parker rất thực dụng. Il sait détourner les yeux, pas Selma. Hắn biết né tránh, Shema thì không. Qu'est-ce que tu demandes? Anh đang đòi hỏi gì? Je suis gourmand, c'est mon défaut. Tôi tham lam, đó là điểm yếu của tôi. Moi, pour l'instant, je grignote en cachette, mais Giờ tôi đang ăn vụng, nhưng si la furie venait à me surprendre à manger dans l'assiette d'un autre. nếu Furry phát hiện tôi đang ăn từ đĩa của người khác, Dans leurs assiettes, par exemple. từ đĩa của họ chẳng hạn, Je voudrais qu'elle ferme les yeux. tôi muốn cô ấy nhắm mắt làm ngơ. Elle peut faire ça? Cô ấy làm được không? Elle accepte? Cô ấy đồng ý. Vraiment? Thật sao? Formidable. Tuyệt vời. Longue vie à la furie? Furry muôn năm. Pousse-toi. Xin tránh đường. C'est pas les parrains, cette fois. Lần này không phải các bố già. On a trop d'emmerdes, c'est pas bon. Quá nhiều rắc rối, không ổn. Le croque-mort veut te voir.
Người hộ tang muốn gặp cô. La furie, c'est comme la gale. Bọn furry giống như bệnh ghẻ. Tu penses t'en être débarrassé? Ta cứ nghĩ đã loại bỏ được nó. Mais tu te rends compte qu'elle est toujours là. Nhưng lại nhận ra nó vẫn còn đó. Et ça démange encore plus. Thậm chí còn ngứa hơn. Tu sais que je vois tout. Cậu biết tôi đã thấy hết. Tout. Mọi thứ. T'avais remarqué le tremblement de la furie, toi? Cậu có thấy bọn furry đang run rẩy không? Non. Không rồi. Moi, oui. Tôi đã nhìn ra. J'étais prêt à attendre que la lignée s'éteigne d'elle-même. Tôi đã sẵn sàng đợi dòng máu đó diệt vong. Mais une héritière, ça, c'est inacceptable. Nhưng không thể có một người thừa kế. Quoi, vous allez éliminer Lina? Anh định trừ khử Lina à? Non, Không, c'est toi qui vas le faire. cậu sẽ làm việc đó. Alors, t'as pu le faire parler. Có bắt hắn khai được gì không? Quelle journée. Một ngày tuyệt vời. La visite de la furie et la mise en bière de deux membres des familles des parrains. Furry ghé thăm và đưa hai người trong gia tộc cầm quyền vào quan tài. J'ai cru comprendre que vous étiez un de mes fournisseurs. Tôi tưởng các cô là nhà cung cấp của tôi. J'ai sorti les balles du corps de la gelée. Tôi đã lấy đạn ra khỏi thi thể gieo ly. C'est pas tout? Chưa hết đâu. En lui remettant les dents, regardez ce que j'ai trouvé. Xem tôi tìm thấy gì khi lắp răng hắn lại này. Permettez? Để tôi. Dis-moi. Nói chút đi. Tu l'as trouvé avant qu'on arrive. Anh tìm thấy nó trước khi chúng tôi đến. Donc tu l'as sorti et tu l'as remis. Anh rút ra rồi lắp lại ư? T'es un malade? Anh bệnh thật. Ouais. Phải. Mais je suis doué. Mà cũng giỏi giang. Regarde ce que la gelée voulait pas qu'on trouve. Xem gieo ly không muốn ta tìm thấy gì. C'est quoi, ces symboles? Mấy biểu tượng đó là gì? Un code, c'est du féim. Mật mã ư, của phe him. Il a créé un réseau de communication réservé aux parrains. Ông ta đã tạo một hệ thống cho các bố già. Il se sert des pickpockets comme messagers. Dùng bọn móc túi để đưa tin. Ça veut dire que sur ce message, il y a l'info qui lui a coûté la vie. Thông tin này khiến ông ta phải trả giá bằng mạng sống ư? Ouais. Phải. Et pour le décrypter? Để giải mã. On doit fouiller dans les affaires du seul allié qu'il nous reste. Phải đào sâu vào việc làm ăn của đồng minh duy nhất còn lại của ta. Quand l'Olympe a été la cible d'attaques numériques. Khi Olympus bị tấn công kỹ thuật số. Féim a inventé un système de communication analogique, imparable. Phe him đã nghĩ ra một hệ thống liên lạc thô sơ. De l'encre et du papier. Dùng mực và giấy. Pas moyen de savoir ce que ça dit. Không có cách nào để biết nó viết gì ư? Féim garantit le secret absolu. Phe him đảm bảo sự tuyệt mật. L'expéditeur envoie son message et le divise en trois. Người gửi tin nhắn và chia nó thành 3 mảnh.
Il confie chaque morceau à un livreur différent. Giao mỗi mảnh cho mỗi bưu tá khác nhau. Si les flics en chopent un, impossible à décrypter. Cảnh sát có tóm được một tên cũng không thể phá mật mã. C'est le destinataire qui reconstitue le message. Người nhận ghép tin nhắn lại với nhau. C'est ça, le système de Fehim. Đó là hệ thống của Fehim. Une blockchain humaine où on fait aucune copie. Một chuỗi con người không có bản sao? Aucune copie. Vậy ư? Y en a forcément. Hẳn phải có. Sauf que si l'Olympe l'apprenait. Trừ khi nếu Olympus biết được. Fehim se ferait buter, et il est pas con. Fehim sẽ tiêu đời, hắn không ngốc. Lina a raison, je suis sûr qu'il y a des copies. Lina nói đúng, tôi chắc chắn có bản sao. Faut qu'on les trouve, donc te fatigue pas. Ta phải tìm chúng đừng phí sức. J'ai compris, je m'en occupe. Để cháu sẽ lo việc đó. Le système est bien rodé, mais il y a forcément une faille. Hệ thống của Fehim rất vững chắc nhưng hẳn phải có lỗ hổng. Pour la découvrir, tu vas suivre ses messagers. Ta sẽ tìm ra, theo dõi người đưa tin của ông ta. Reste discrète. Phải kín đáo. Trouve où ils font la copie. Tìm nơi chúng sao chép tin nhắn. Et où ils l'emmènent ensuite. Và nơi chúng đem tới sau đó. Ça nous mènera à la planque de Fehim. Ta sẽ biết nơi ẩn náu của Fehim. Il a tellement confiance qu'il y a même pas d'alarme. Ông ta tự tin đến mức chẳng thèm lắp cảnh báo. Elle est là, ton alarme. Cảnh báo của cháu ở kia. Analogique. Thô sơ. Du Fehim tout craché. Đúng kiểu Fehim. Je peux passer, je peux le faire. Cháu có thể qua, cháu làm được. Au moindre bruit, il débarque. Một tiếng động là hắn biết. La copie du message de la gelée est là, à portée de main. Bản sao tin nhắn của Gieo Ly ở trong vùng đó. Tu pourrais arrêter ta guerre. Bác có thể đình chiến. T'as envie que Fehim sache qu'on lui a rendu visite. Cháu muốn Fehim biết ta đã ghé thăm hắn à? On va pas foutre le feu. Bác sẽ không đổ thêm dầu vào lửa. On se prépare et on revient cette nuit. Về chuẩn bị và tối quay lại. Va te reposer. Nghỉ ngơi đi. Bon, bah j'ai pas mes réponses. Chuyện là tôi chưa nhận được câu trả lời. La question va être plus simple. Câu hỏi đơn giản hơn nhé. Combien de temps faut-il pour griller un poulet? Để hạ gục một cảnh sát mất bao lâu? Pas longtemps, vu la quantité de coke qu'on va retrouver chez lui. Nhanh thôi, với lượng ma túy sẽ được tìm thấy ở chỗ anh ta. Tout ce que tu vas trouver, c'est de la poussière et des biscuits apéritifs. Cô sẽ chỉ tìm thấy bụi và vụn bánh quy dưới đó thôi. Pas la peine de t'affoler, y a pas de drogue dans cet appartement. Hoảng loạn làm gì, không có ma túy trong căn hộ này đâu. Bah, pas encore. Được rồi, không có nữa. Ça vous amuse? Thấy vui lắm à? Non, mais tu me donnes pas de signe de vie, donc je m'inquiète. Không, mà cô lặng không sủi tâm nên tôi lo đấy. Donne-moi ce que je veux. Đưa tôi thứ tôi muốn. Et je disparais. Và tôi sẽ biến mất.
Tu retrouveras ta vie, ton Ellie. Cô sẽ có lại cuộc sống và Ellie của cô. T'inquiète, il est parti chercher à manger. Đừng lo, anh ấy đi mua đồ ăn rồi. Ça creuse, d'enquêter sur la furie. Điều tra Furry hay bị đói lắm. Tellement mignon. Dễ thương ghê. La prochaine fois, ça sera pas une menace. Lần sau sẽ không còn là đe dọa đâu. Un flic, ça dure pas longtemps en prison. Và cảnh sát chả trụ được lâu trong tù. Allez, arrête de réfléchir. Đi đi, đừng nghĩ nữa. Il va pas tarder. Anh ấy sắp về rồi. Tu veux pas que je lui raconte tout sur toi. Cô đâu muốn anh ấy biết mọi chuyện. C'est bon? Được, Je vais vous donner la furie. tôi sẽ cho cô biết về Furry. J'ai juste besoin de temps. Cho tôi chút thời gian. Je suis désolé. Tôi xin lỗi. Qu'est-ce qui te prend? Anh bị làm sao thế? Tu m'embrasses, et maintenant, tu me tires dessus. Anh hôn tôi và giờ lại bắn tôi. Je croyais qu'il y avait un truc entre nous. Tôi đã nghĩ giữa hai ta có gì đó. Juste une planche de bois. Có một tấm ván gỗ thôi. Police, ouvrez. Cảnh sát đây, mở cửa. Les balles qu'on a sorties de la gelée. Viên đạn được lấy ra từ thi thể gieo ly. On les connaît bien. Ta biết rất rõ. C'est pas possible. Không thể thế được. L'Olympe a détruit ceux qui faisaient ça il y a plus de 20 ans. Olympus đã tiêu diệt người chế ra nó 20 năm trước. Pourtant, elles existent. Nhưng chúng vẫn tồn tại. T'as forcément remarqué que les attaques contre l'Olympe sont liées à ton frère. Hẳn cô nhận ra các cuộc tấn công Olympus đều liên kết đến em trai cô. Ce serait qui? Có thể là ai? Selina. Là Lina. Arrête. Thôi đi. Selma. Shema. Toute sa famille s'est fait flinguer. Cả gia đình cô bé đều bị bắn. Elle s'en sort sans une égratignure, tu trouves ça normal? Cô bé thoát mà chả xây xát gì, thế có bình thường không? Mais elle se vengerait de quoi? Mà nó trả thù để làm gì? Elle ignore ce qui s'est passé. Nó đâu biết chuyện xảy ra. Il se passera quoi, quand elle saura que t'as buté son père? Sẽ ra sao nếu cô bé phát hiện cô giết bố nó? Je suis désolé, t'inquiète, je l'aimais pas ce canapé. Anh xin lỗi, khỏi lo, em cũng chẳng thích ghế này. Ni ce salon. Hay căn phòng này. Ni cette cuisine, là. Hay nhà bếp. Ni cet appart, en fait. Thực ra là cả căn này. Et cette montre? Và đồng hồ này nữa. Oh, non. Ừ. Tiens, donne ton bras. Đưa tay em đây. Elle enregistrait les battements de mon cœur. Nó ghi lại nhịp tim của anh. Maintenant, elle enregistrera les tiens. Giờ nó sẽ ghi lại nhịp tim của em. T'en as perdu une. Em mất một bên rồi à? De boucles d'oreilles. Bông tai ấy.
Il t'arrive quoi? Sao thế? T'es sérieuse? Tigrec tenait tant que ça, non. Nghiêm túc à, nó quan trọng thế sao, không? Avant de croiser Selma, j'étais normal. Trước khi gặp bác Sema, em là cô gái bình thường. J'avais des parents, un avenir. Em có bố mẹ, có tương lai. Un mec. Và một anh bạn trai. Enfin, c'est compliqué. Giờ chuyện phức tạp rồi. Je vois ça, ouais. Anh hiểu rồi. Nous deux, j'en avais envie. Em muốn hai ta bên nhau. C'est la seule décision que j'ai prise depuis longtemps. Đây là quyết định quan trọng duy nhất mà em đã nghĩ từ lâu. C'est juste que c'est compliqué. Chỉ là chuyện phức tạp. Compliqué, moi, ça me va. Anh thích phức tạp. C'est bon? Em ổn chứ? Les morts. Những người chết. Comment tu fais pour vivre avec? Sao có thể quen với việc đó? On s'habitue pas. Em không quen được đâu. Ils sont là, et ils deviennent ton univers. Họ ở đây và trở thành thế giới của anh. Parfois plus que les vivants. Nhiều khi còn hơn sự sống. Il va t'arriver quoi quand Park va réaliser que tu m'as laissé en vie? Chuyện gì xảy ra nếu Parker biết anh để em sống? Ça, je vais le gérer. Để anh xử lý. Lina. Lina, Qu'est-ce tu fous? em làm gì thế? C'est du sang, hein? Đó là máu ư, sao? Tu devrais t'éloigner le plus vite possible de moi. Anh cần tránh xa em càng sớm càng tốt. Tout ce que je touche termine dans le sang. Mọi thứ em chạm vào đều kết thúc đẫm máu. Driss et Kaina, mes parents. Derek và Kahina, bố mẹ của em. Ils sont pas morts dans un accident. Họ qua đời trong một tai nạn. Ils sont morts, parce que nous, les furies, on porte malheur. Họ chết vì Furry bọn em mang đến vận rủi. Dans un accident, qui t'a raconté ça? Chết vì tai nạn ư, ai nói em thế? Selma. Bác Sema. Driss, c'est pas un sujet dont on parle facilement. Derek là nhân vật cấm kỵ trong thế giới ngầm. Je sais pas ce que la furie t'a raconté. Không rõ người Furry nói gì. Mais je sais qu'il a monté des coups contre l'Olympe. Nhưng theo anh biết, bố em đã âm mưu phản Olympus. Sa tête a été mise à prix par les parrains. Các bố già đã ra giá cho đầu ông ấy. Dans ce cas-là, une seule personne a le droit d'appuyer sur la détente. Chỉ có một người có quyền bóp cò. Ça va, ça a pas l'air trop compliqué. Không sao, có vẻ không quá phức tạp. T'as vu Fehim, c'est pas Tom Cruise. Thấy Fehim rồi chứ, ông ta không phải Tom Cruise. On passe. Có thể qua được. Par contre, eux font leur ronde toutes les 15 minutes. Nhưng chúng đi tuần 15 phút một lần. Alors, on fait comment? On fait vite. Vậy tính sao? Hành động thật nhanh. Les gars, ça donne quoi, dehors? Mọi người, tình hình thế nào? RAS, c'est clean. Không có gì hết, an toàn. Ok. Được rồi. On passe, on trouve l'info, on sort,
personne nous a vus. Ta đi qua, lấy thông tin, rời đi trong yên lặng. Viens, mets tes pas dans les miens. Nào, đi theo bước chân bác. Driss, c'est pas un sujet dont on parle facilement. Derrick là nhân vật cấm kỵ. Sa tête a été mise à prix par les parrains. Các bố già đã ra giá cho đầu ông ấy. Et une seule personne a le droit d'appuyer sur la détente. Chỉ có một người có quyền bóp cò. C'est ça que tu cherches, rends-moi ça. Bác đang tìm thứ này à, đưa cho bác. T'as fait quoi à mon père? Bác đã làm gì với bố cháu? Mens-moi, et ça sonne. Nếu nói dối, cháu sẽ rung chuông. Arrête. Dừng lại đi. Fini les mensonges, fini les histoires. Dừng nói dối, dừng kể chuyện đi. Dis-moi la vérité. Nói sự thật. Qu'est-ce que t'as fait de Driss? Bác đã làm gì với Derrick? L'Olympe l'a condamné à mort. Olympus kết án tử cho ông ấy à? Oui. Phải. Tu l'as traqué? Oui. Bác truy lùng ông ấy, phải. Et tu l'as tué? Non. Và giết ông ấy, không. J'ai pas pu. Bác đã không thể. T'as désobéi à l'Olympe? Bác làm trái lệnh Olympic. Je l'ai caché, je l'ai enfermé. Bác đã giấu bố cháu đi. En prison? Bác nhốt nó trong tù. Il serait revenu. Đáng lẽ nó sẽ trở lại. Tu le connais pas. Cháu không hiểu bố cháu. Non, Không, c'est vrai. đúng là vậy. À cause de toi. Là tại bác. Selma, véhicule en approche. Shema, có xe đang đến. C'est Fehim et des mecs à lui. Là Fehim và người của ông ta. Barrez-vous. Ra ngoài đi. Vaille, va chercher la copie, je m'en occupe. Đi tìm bản sao đi, ở đây để bác lo. Lina, tu trouves. Lina, tìm được chưa? Laisse-moi le temps. Chờ chút đi. Selma te gère Fehim, mais ces gars sont armés, ça va mal finir. Shema đang đối phó với Fehim, mà chúng có vũ khí, sẽ gây to. 200 kilos de coke jeudi, arroser les douanes. 200 cân ma túy, thứ 5, hối lộ hải quan. Phishing réussi, ordi de Bercy sous contrôle. Lừa đảo thành công, máy tính của Bercy được kiểm soát. Juge Vanetti trop curieux, besoin d'une élimination. Thẩm phán Vanetti, quá tò mò, cần loại bỏ. Voiture plastiquée, dossier clos. Xe đã nổ tung, vụ án khép lại. Lina, dépêche. Lina, nhanh lên. Selma te gagne du temps, mais elle arrive à court de diplomatie. Shema cho cô thời gian, nhưng cô ấy sắp hết khả năng ngoại giao. Je me démène pour sauver ta tête. Tôi đang cố giữ đầu cho cô. Je leur dis que tu es fidèle, et tu me fais ça. Nói cô trung thành nhất, mà cô làm thế này. Arrête de me prendre pour une conne. Ngừng coi tôi là đồ ngốc. Depuis quand tu les trahis? Anh phản bội họ bao lâu rồi? Depuis combien de temps? Bao lâu rồi? Fais-moi disparaître ces copies.
Hủy những bản sao này đi, Fehim. T'as une dette envers moi. Cô nợ tôi. La seule chose qui va disparaître, Thứ duy nhất sẽ biến mất c'est les souvenirs que t'as vus ici. là ký ức về những gì cô thấy ở đây. Faut que tu foutes le camp, t'as plus le temps. Làm ơn, ra ngoài ngay, hết giờ rồi. Programmer la livraison d'armes, camion banalisé, A1. Kế hoạch vận chuyển vũ khí, xe tải không nhãn, A1. Jeudi 22, 23h GMT. Thứ năm, ngày 22, 23 giờ, múi GMT. Allez, viens. Theo tôi. C'est quoi, ce bordel? Chuyện quái gì đây? C'est toi qui les as appelés. Cô gọi họ tới ư? C'est quoi, cette petite sauterie? Cuộc tụ họp này là sao đây? Paraît que Fehim a un truc à montrer. Có vẻ Fehim muốn trình bày gì đó. Ça a intérêt d'être important un soir de match. Nên là chuyện quan trọng trong đêm thi đấu. C'est toi qui nous as envoyé cette invitation, Selma. Cô mời chúng tôi tới à, Shema? On est où, là? Đây là đâu? T'es pas en position de négocier, là? Cô không có quyền thương lượng. Donne-moi ce que je veux. Đưa tôi thứ tôi muốn. Le message, donne. Tin nhắn đó, đưa đây. Tout ça pourquoi? Tất cả là vì gì? Pour braquer une livraison du duc. Để cướp việc giao hàng của công tước à? Et t'en as besoin, hein? Và anh cần nó hả? La date, l'heure, le lieu. Ngày, giờ, địa điểm. Combien d'années de conversation privée là-dedans? Đã có bao nhiêu trao đổi riêng tư được lưu lại? On essaie de me piéger. Họ cố gài bẫy tôi. Dis-leur, toi. Nói với họ đi. Dis-leur que je suis innocent. Nói tôi vô tội. Je les ai fait venir pour que tu serves d'exemple. Tôi gọi họ đến để họ nhìn anh làm gương. Rien n'échappe à ma vigilance. Không gì thoát khỏi sự cảnh giác của tôi. Personne. Không một ai. Ne doutez plus jamais de votre furie. Phải luôn tin vào fury của anh. Très bien. Tốt lắm. La mort, quoi? Cái chết, gì cơ? La mort, vous avez pas le droit. Cái chết, anh không có quyền. Pour une exécution, il faut le vote des 6 familles. Muốn xử tử, cả 6 gia tộc Olympus phải bỏ phiếu. C'est la règle. Luật là vậy. Je ne vois que 5 familles à l'Olympe. Tôi chỉ thấy 5 gia tộc. Et elles viennent de devenir bien plus riches. Và tối nay, họ đã giàu có hơn. Pas ça. Không phải thế. Prenez tous mes business, prenez tout, je disparais. Cứ lấy hết vụ làm ăn của tôi sẽ đi. Je quitte le milieu, quittez le milieu. Tôi sẽ rời thế giới ngầm, vậy ư? Oui. Phải. Qui vote pour? Ai ủng hộ? Selma, t'en penses quoi? Shema, cô nghĩ sao? On quitte pas le milieu. Không thể được. Selma, pitié. Shema, xin tha cho tôi. Alors, t'as trouvé la copie.
Cháu tìm thấy bản sao chưa? Y a que ça qui compte, hein? Bác chỉ cần nó phải không? Ta mission. Nhiệm vụ của bác. Alors. Thì sao, thì... Va te faire foutre, je me casse d'ici. Khốn kiếp, cháu sẽ biến khỏi đây. T'as toujours pas compris. Cháu vẫn không hiểu. Tu veux finir comme Fehim. Muốn kết thúc như Fehim à? Moi, si je meurs. Nếu cháu chết, Cette beauté va l'enregistrer et envoyer tout ce que je sais à la police. thứ nhỏ xinh này sẽ ghi âm và gửi mọi thứ cháu biết đến cảnh sát. Tu t'en sortiras pas avec un simple mensonge. Lần này không thoát chỉ bằng một lời nói dối đâu. Je vais trouver où est mon père. Cháu sẽ tìm xem bố cháu ở đâu. J'y vais l'esprit tranquille, puisque la furie veille sur moi. Cháu sẽ đi với sự yên tâm vì Furry đang trông nom cháu. Ok, d'accord, Lina. Được rồi, Lina. Avec toi, j'aurais dû faire autrement. Bác nên hành xử khác với cháu. À toi, j'aurais dû dire la vérité. Lẽ ra nên cho cháu biết sự thật. T'avais raison, en fait. Bác nói đúng. On est pareil. Ta giống nhau. Moi aussi, j'ai du sang sur les mains. Tay cháu cũng đã dính máu. Et moi aussi, je suis prête à trahir ma famille. Cháu cũng sẵn sàng phản bội gia đình. J'ai perdu la notion du temps dans ce trou à rats. Tôi đã mất nhận thức thời gian ở địa ngục này. Tu viens prendre des nouvelles. Chị đến để moi tin à? Ou t'assurer que l'animal de cirque est toujours à sa place. Hay để đảm bảo con thú vẫn ở trong rạp xiếc? Non, je veux juste savoir qui utilise ça aujourd'hui. Chị chỉ muốn biết ai đã dùng thứ này hôm nay. C'est le passé, ça? Nó từ quá khứ rồi. Tout comme toi. Giống như chị. T'as vieilli. Chị già rồi. Moi, je sais pas. Tôi không biết. Ici, ils m'ont tout pris. Lũ đó cướp mọi thứ của tôi. Même mon reflet. Kể cả uy tín của tôi. Mais toi, Vậy mà chị, tu peux toujours te regarder en face après ce que tu nous as fait. chị vẫn có thể nhìn vào mắt mình sau những gì đã làm với chúng tôi. J'ai pris soin de Lina. Chị đã lo cho Lina. Elle fera une furie parfaite. Nó sẽ là một Furry hoàn hảo. Tu peux me garder enfermé ici. Chị có thể nhốt tôi ở đây. Mais la vérité va sortir. Nhưng sự thật sẽ bại lộ. Il t'arrivera quoi quand Park réalisera que tu m'as laissé en vie. Chuyện gì xảy ra nếu Parker biết anh để em sống? Tout ça à cause d'elle. Tất cả vì cô ta à? L'amour est brutal, rude, violent. Tình yêu rất tàn nhẫn, khắc nghiệt và bạo lực. Et toi, mon cher Orso. Còn cậu, Orso yêu dấu của tôi. Je t'aime. Tôi yêu cậu. Biên dịch, Thu An Ngoãn.